Màn hợp tác lần thứ 2 giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải trong phim Đưa Sếp Tôi Đi đang được mong chờ. Lần này, cả hai diện trang phục khác nhau, nhưng sự ăn ý giữa họ vẫn không thể phủ nhận. Sau thành công từ lần hợp tác trước, việc Đàm Tùng Vận và Hứa Khải tái hợp trong Đưa Sếp Tôi Đi gần như ngay lập tức trở thành một trong những chủ đề được bàn luận nhiều nhất. Không còn là sự tò mò ban đầu, mà là một cảm giác rất khác, sự mong chờ có cơ sở, bởi vì khán giả đã biết họ có thể tạo ra điều gì khi đứng cạnh nhau. Lần hợp tác thứ 2 áp lực và kỳ vọng. Nếu lần đầu là sự bất ngờ, thì lần thứ 2 lại đi kèm với áp lực. Áp lực đến từ thành công trước đó, kỳ vọng của fan và cả chính bản thân hai diễn viên. Khán giả không chỉ muốn tốt như trước, họ muốn thấy một điều gì đó mới hơn, sâu hơn và thuyết phục hơn. Trang phục khác nhau nhưng cảm giác vẫn quen thuộc. Một trong những điểm được chú ý nhiều nhất trong những hình ảnh đầu tiên của Đưa Sếp Tôi Đi chính là tạo hình nhân vật. Đàm Tùng Vận xuất hiện với phong cách nhẹ nhàng, thanh lịch, có phần trưởng thành hơn, trong khi đó Hứa Khải lại mang một hình ảnh chững chạc, lạnh hơn và có chiều sâu hơn. Trang phục của họ không còn đồng điệu như những hình ảnh couple quen thuộc, nhưng điều thú vị là dù khác nhau, họ vẫn tạo nên một tổng thể rất hài hòa. Khi sự ăn ý không còn nằm ở vẻ ngoài, nếu ở lần hợp tác trước, sự ăn ý có thể dễ dàng nhận ra qua trang phục, khung hình, những khoảnh khắc đúng gu, thì ở lần này, nó lại thể hiện ở một tầng sâu hơn. Ánh mắt, nhịp thoại, cách phản ứng trong từng cảnh quay. Có những cảnh hậu trường cho thấy họ không cần trao đổi quá nhiều nhưng vẫn hiểu đối phương cần gì. Đó là một dạng ăn ý rất hiếm trong những hình ảnh rò rỉ từ phim trường. Điều khiến fan chú ý chính là ánh mắt của hai người. Ánh mắt của Hứa Khải sâu hơn, ít biểu cảm hơn, nhưng khi nhìn về phía cô lại rất tập trung. Ánh mắt của Đàm Tùng Vận nhẹ nhàng, có sự mềm mại nhưng cũng có những khoảnh khắc rất chắc chắn. Khi hai ánh mắt ấy gặp nhau, nó tạo ra một cảm giác không cần quá ngọt nhưng vẫn đủ để người xem cảm nhận được sự kết nối. Một trong những dấu hiệu rõ ràng nhất của sự ăn ý chính là ngôn ngữ cơ thể. Ở lần hợp tác thứ 2, có thể dễ dàng nhận ra khoảng cách giữa hai người rất tự nhiên, không còn sự gượng gạo, không còn cảm giác giữ hình ảnh. Có những khoảnh khắc họ đứng cạnh nhau mà không cần tạo dáng, họ quay về phía nhau một cách rất tự nhiên, họ cười mà không cần nhìn vào ống kính. Đó là sự thoải mái chỉ có khi hai người đã thực sự hiểu nhau. Phản ứng của fan từ háo hức đến tin tưởng. Ngay khi những hình ảnh đầu tiên được tung ra, mạng xã hội nhanh chóng trở nên sôi động. Fan không chỉ hào hứng, mà còn có một cảm giác rất rõ ràng, lần này chắc chắn sẽ ổn, không còn lo lắng, không còn nghi ngờ, chỉ còn sự chờ đợi. So sánh với lần hợp tác đầu tiên, nếu đặt hai lần hợp tác cạnh nhau, có thể thấy sự khác biệt rõ ràng. Lần đầu tươi mới, nhiều năng lượng, mang tính khám phá. Lần 2 trầm hơn, sâu hơn và có sự kiểm soát tốt hơn. Điều này không có nghĩa là lần nào tốt hơn, mà là họ đã trưởng thành cùng nhau. Góc nhìn rất xa khi sự ăn ý trở thành dấu ấn riêng. Không phải cặp đôi nào cũng có thể tạo ra cảm giác đặc biệt sau nhiều lần hợp tác, nhưng với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, điều đó dường như đã trở thành một dấu ấn. Khán giả không chỉ nhớ đến từng vai diễn, mà còn nhớ đến cách họ đứng cạnh nhau, cách họ nhìn nhau, cảm giác mà họ mang lại. Đoạn kết khi sự mong chờ tự nó đã là một câu chuyện đẹp cuối cùng. Dù Đưa Sếp Tôi Đi chưa chính thức lên sóng, thì việc khán giả mong chờ nó đã là một điều rất đáng quý. Bởi vì không phải bộ phim nào cũng có thể khiến người ta chờ đợi, tin tưởng và hy vọng chỉ từ những hình ảnh đầu tiên. Và có lẽ, điều đẹp nhất nằm ở chỗ, dù trang phục có khác, dù câu chuyện có thay đổi, thì sự ăn ý giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải vẫn là điều không thể phủ nhận. Cảm xúc nội tâm của từng nhân vật trong Đưa Sếp Tôi Đi, một trong những lý do khiến màn tái hợp của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải được mong chờ không chỉ nằm ở ngoại hình hay chemistry, mà còn ở chiều sâu nội tâm của nhân vật mà họ thể hiện. Nhân vật của Đàm Tùng Vận sự nhẹ nhàng che giấu những tổn thương. Trong phim, nhân vật của cô mang vẻ ngoài dịu dàng, điềm tĩnh, luôn giữ một nụ cười nhẹ, nhưng bên trong lại là một thế giới cảm xúc phức tạp hơn nhiều. Đó là kiểu nhân vật không dễ dàng bộc lộ nỗi buồn, nhưng lại cảm nhận mọi thứ rất sâu. Có những khoảnh khắc, cô cười, nhưng ánh mắt lại không hoàn toàn vui. Có những lúc im lặng, nhưng sự im lặng ấy lại nói lên rất nhiều điều. Nội tâm của cô giống như một mặt hồ yên tĩnh, bề mặt phẳng lặng nhưng bên dưới lại có những gợn sóng không ai nhìn thấy. Nhân vật của Hứa Khải sự lạnh lùng mang theo những vết nứt, ngược lại, nhân vật của anh lại mang vẻ ngoài lý trí, kiềm chế, có phần xa cách, nhưng chính sự xa cách ấy lại là một lớp vỏ. Ẩn bên trong là sự quan tâm nhưng không biết cách thể hiện, sự cô đơn nhưng không muốn thừa nhận. Có những cảnh anh đứng rất gần cô, nhưng lại không nói gì, không phải vì không có gì để nói, mà vì không biết phải nói như thế nào. Khi hai nội tâm gặp nhau, sự chữa lành thầm lặng. Điều khiến câu chuyện trở nên đặc biệt chính là cách hai nhân vật này tương tác với nhau. Không phải kiểu bù trừ hoàn hảo, mà là hai con người không hoàn hảo, nhưng lại hiểu được sự không hoàn hảo của nhau. Cô giúp anh mở lòng hơn, nhẹ nhàng hơn, anh giúp cô cảm thấy an toàn hơn, có một điểm tựa vững chắc hơn, và tất cả những điều đó diễn ra một cách rất chậm,
rất tự nhiên, không ồn ào. Phân tích chi tiết những cảnh quay được fan mong chờ nhất. Đây là một trong những cảnh quan trọng nhất, không phải vì nó quá kịch tính, mà vì nó là điểm bắt đầu của tất cả. Trong cảnh này, ánh mắt của Hứa Khải có sự quan sát rất rõ, trong khi Đàm Tùng Vận lại mang một chút dè chừng. Khoảnh khắc hai ánh mắt chạm nhau, không có nhạc nền lớn, không có lời thoại đặc biệt, nhưng lại khiến người xem cảm nhận được một điều gì đó đã bắt đầu. Khoảnh khắc che chở trong im lặng, một trong những cảnh được fan mong chờ nhất là khi nhân vật của anh đứng chắn phía trước cô trong một tình huống bất ngờ. Điều đặc biệt là anh không nói gì, không quay lại nhìn cô ngay, chỉ đơn giản là đứng đó, nhưng hành động ấy lại mang ý nghĩa rất lớn. Đó là kiểu bảo vệ không cần lời, nhưng rất rõ ràng đây là cảnh được dự đoán sẽ rất đắt giá về mặt cảm xúc. Trong không gian yên tĩnh, hai người ngồi cạnh nhau, không nhìn trực diện, nói những câu rất nhẹ, nhưng chính sự nhẹ nhàng ấy lại khiến người xem cảm nhận được sự tin tưởng đang dần hình thành. Ánh mắt của Hứa Khải trong cảnh này có thể sẽ không còn lạnh như trước, trong khi Đàm Tùng Vận cũng không còn giữ khoảng cách như ban đầu. Có một kiểu cảnh rất đặc trưng trong những bộ phim có chiều sâu, hai nhân vật đứng cạnh nhau nhưng không nói gì. Fan tin rằng Đưa Sếp Tôi Đi cũng sẽ có những cảnh như vậy, và chính những cảnh này mới là nơi thể hiện rõ nhất ngôn ngữ cơ thể, ánh mắt và sự ăn nụ giữa hai diễn viên. Dù chưa có xác nhận, nhưng nhiều fan tin rằng phim sẽ có một phân đoạn chia xa, và đây có thể sẽ là cảnh không phải bằng nước mắt quá nhiều, mà bằng sự kìm nén, sự im lặng và những ánh mắt không nói hết được. Nếu được thể hiện tốt, đây sẽ là cảnh khiến khán giả nhớ lâu nhất. Cuối cùng, điều khiến Đưa Sếp Tôi Đi được mong chờ không chỉ là cốt truyện, mà là cách từng cảnh quay được xây dựng. Với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, mỗi khoảnh khắc nhỏ đều có thể trở thành, và có lẽ khi phim chính thức lên sóng, điều mà khán giả mong đợi nhất không phải là cái kết, mà là hành trình, từng ánh mắt, từng khoảng lặng và từng cảm xúc rất thật được thể hiện qua từng cảnh quay. Góc nhìn của fan nhiều năm sau khi nhìn lại lần hợp tác thứ hai này, thời gian luôn có một cách rất đặc biệt để làm dịu mọi thứ. Những cảm xúc từng mãnh liệt, những lần đẩy thuyền, sôi nổi, những cuộc tranh luận không hồi kết, rồi cũng sẽ dần lắng xuống. Và nhiều năm sau, khi nhìn lại lần hợp tác thứ hai trong Đưa Sếp Tôi Đi, fan không còn nhìn nó bằng sự háo hức ban đầu nữa, mà bằng một ánh nhìn chậm hơn và sâu hơn. Khi sự mong chờ ngày xưa trở thành một ký ức đẹp nay đó, mỗi hình ảnh hậu trường của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đều có thể khiến cộng đồng mạng dậy sóng. Chỉ cần một ánh nhìn, một khung hình đứng cạnh nhau hay một khoảnh khắc vô tình cũng đủ để tạo nên hàng nghìn bình luận. Nhưng nhiều năm sau, khi xem lại những hình ảnh ấy, fan không còn cảm giác bùng nổ nữa, thay vào đó là một cảm giác rất nhẹ. Mình đã từng chờ đợi bộ phim này nhiều đến vậy. Khi chemistry không còn là điều để tranh luận. Ngày trước, fan thường tranh luận họ có thật sự có chemistry không, đó là diễn hay là thật, nhưng sau tất cả, những câu hỏi ấy dần trở nên không còn quan trọng, bởi vì khi nhìn lại, điều động lại không phải là câu trả lời, mà là cảm giác mà họ đã mang lại trên màn ảnh, một cảm giác đủ thật để người xem tin, đủ nhẹ để không khiến người ta áp lực, và đủ sâu để ở lại rất lâu. Khi fan nhận ra mình đã trưởng thành, có một khoảnh khắc rất đặc biệt khi xem lại những bộ phim cũ, đó là khi bạn nhận ra mình không còn xem nó với cùng một cảm xúc như trước nữa. Fan của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải cũng vậy, họ không còn đẩy thuyền một cách mãnh liệt tìm kiếm từng bằng chứng nhỏ hay kỳ vọng một cái kết ngoài đời. Thay vào đó, họ học được cách thưởng thức câu chuyện như nó vốn có. Khi lần hợp tác thứ hai trở thành một chương rất đẹp, nếu lần hợp tác đầu tiên là sự bất ngờ, thì lần thứ hai lại giống như một chương tiếp theo trầm hơn, sâu hơn và hoàn chỉnh hơn. Nhiều năm sau, khi nhớ lại, fan có thể không còn nhớ rõ từng chi tiết của cốt truyện, nhưng họ sẽ nhớ không khí của bộ phim, cách hai nhân vật nhìn nhau và cảm giác khi xem từng tập. Đó là kiểu ký ức không rõ ràng về hình ảnh, nhưng lại rất rõ về cảm xúc. Khi hai con người không cần ở bên nhau, vẫn đủ để trở thành ký ức đẹp. Một điều mà fan dần nhận ra theo thời gian là không phải cặp đôi nào cũng cần phải ở bên nhau ngoài đời để trở nên ý nghĩa. Có những cặp đôi chỉ cần xuất hiện cùng nhau trong một thời điểm, tạo ra những khoảnh khắc đủ đẹp và để lại một cảm xúc đủ sâu là đã đủ. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải trong Đưa Sếp Tôi Đi có lẽ là một trường hợp như vậy. Một đoạn kết rất xa khi ký ức trở thành điều khiến người ta mỉm cười. Nhiều năm sau, có thể fan không còn theo dõi từng hoạt động của họ, không còn cập nhật từng tin tức, không còn chờ đợi một lần hợp tác nữa, nhưng trong một buổi tối yên tĩnh, khi vô tình nghe lại một bản nhạc phim hoặc nhìn thấy một đoạn clip cũ, họ sẽ nhớ, và khi nhớ, họ không thấy tiếc nuối, không thấy dang dở, chỉ thấy một nụ cười rất nhẹ, bởi vì họ biết rằng mình đã từng có một khoảng thời gian rất đẹp cùng với bộ phim đó. Cuối cùng, khi nhìn lại lần hợp tác thứ hai của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, fan không còn tìm kiếm câu trả lời, họ không cần biết điều gì là thật, điều gì chỉ là diễn, họ chỉ giữ lại một điều, cảm xúc mà bộ phim đã mang đến, và có lẽ đó chính là cái kết đẹp nhất, không ồn ào, không kịch tính, chỉ là một cảm giác rất nhẹ, nhưng đủ để ở lại thật lâu trong lòng người xem.